Chào các bạn. Như vậy những cái lần trước chúng ta tìm hiểu cái cách chúng ta khởi tạo một controller và chúng ta trả các kết quả trở về từ cái web API rồi. Thì tiếp series hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu về cái cách chứng thực trong web API. Thì cái cách bảo mật thông dụng nhất của web API hiện nay là chúng ta sử dụng để chứng thực bằng token. Thì nguyên tắc đầu tiên là chúng ta cần phải bảo mật được hệ thống của chúng ta từ bên ngoài, vì chúng ta không thể nào mà cung cấp cái web API mà bất cứ ai cũng có thể gọi được. Họ cần phải login vào trong cái hệ thống của chúng ta. Thì ngày xưa với MVC thì chúng ta chứng thực bằng cookie và session. Thì do cái web API nó là stateless, có nghĩa là phi trạng thái, nên chúng ta không thể nào lưu giữ cái thông tin của người dùng ở trên server được. Thì web API chúng ta sẽ sử dụng token. Thì mỗi khi mà một cái request nó được gửi lên thì chúng ta sẽ truyền cái token nó lên để chúng ta xác thực được cái người dùng đó. Thì bây giờ chúng ta sẽ nhìn qua cái cách cơ bản chứng thực bằng JWT hay là chứng thực token. Thì JWT nó được viết tắt từ JSON Web Token. Thì cái nguyên tắc nó chứng thực nó cũng giống như cái cookie ngày xưa trong MVC. Khi mà client nó muốn get một cái thông tin hay là xử lý bất kỳ một cái request nào từ server của chúng ta thì bắt buộc cái user đó cần phải được chứng thực. Thì đầu tiên chúng ta phải viết ra một cái controller để chúng ta xác thực được cái username và cái password đó của cái user đó có thuộc vào trong hệ thống không, thì chúng ta mới cấp phát cho cái user đó cái token. Thì đầu tiên là user cần phải gửi cái username và password lên để chúng ta làm chứng thực. Nếu mà cái chứng thực nó thành công thì chúng ta sẽ tạo ra một cái token, chúng ta sẽ gửi trở về client. Sau đó khi mà user nó cần gửi một cái request lên để xử lý bất kỳ một cái thông tin ở trên server thì user đó sẽ đính kèm cái token nó vào trong cái phần header của cái request đó. Lúc này khi mà request đi tới thì trên server của chúng ta sẽ có nhiệm vụ là validate cái token được lưu ở trong cái header của cái request đó. Trước khi mà nó hoàn thành được cái request này và nó trả cái dữ liệu trở về cho client, chúng ta sẽ nhìn qua một cái mẫu token trước. Khi mà chúng ta tạo ra một cái token thành công thì chúng ta có thể sử dụng cái trang web này để decode cái token này trở lại cái thông tin mà chúng ta có thể nhìn thấy rõ như vậy. Thì đầu tiên chúng ta sẽ nhìn qua cái format của cái token. Thì cái token này chúng ta sẽ thấy nó được chia ra 3 loại, nó cách nhau bởi cái dấu chấm. Trong cái token này nó sẽ có 3 phần. Phần đầu nó gọi là header, là cái phần mà nó sẽ chứa cái thông tin, cái loại token và cái cách mà cái token nó xử lý để validate. Còn cái thứ hai nó sẽ là cái phần body hay là cái phần payload, có nghĩa là cái phần này sẽ chứa cái thông tin của người dùng được cấp phát khi mà chúng ta tạo cái token. Còn cái phần thứ ba này là signature, nó sử dụng để validate được cái token. Thì thông thường để nó validate được một cái token thì nó sẽ dựa vào cái signature này và cái claim gọi là cái nơi mà nó chứa những cái thông tin của cái user hay là ứng dụng. Và cái phần thăng này có nghĩa là để validate thì nó cần những cái phần này là những cái format, những cái signature và những cái claim chúng ta thấy qua đây. Đây là cái value, còn đây là những cái giá trị mà chúng ta sẽ để định nghĩa khi mà chúng ta tạo ra cái token. Thì bây giờ chúng ta sẽ bắt tay và chúng ta sẽ xử lý cái phần chứng thực cho cái web API. Thì đầu tiên chúng ta cần phải viết cái phần login để chứng thực cái user và cái password của người dùng trước tiên. Chúng ta sẽ tạo ra một cái action để chúng ta viết cái xử lý cái login. Tiếp theo chúng ta sẽ tạo ra một cái view model để chúng ta map cái dữ liệu mà user được client truyền lên, username và password lên. Vậy chúng ta sẽ tạo ra một cái class gọi là account model này. Sau đó trong này chúng ta sẽ định nghĩa ra hai cái thuộc tính của username và password. Chúng ta sẽ đặt cái attribute require lên trên đây, là bắt buộc người dùng phải nhập username và password để truyền lên. Bây giờ chúng ta truyền nó ra ngoài controller. Thì theo cái nguyên tắc API controller attribute này tự động validate cái model này chúng ta, nhưng mà chúng ta cũng nên check nó một lần nữa cho an toàn. Thì tiếp theo để chúng ta xử lý được cái account này thì chúng ta cần phải vào trong database, chúng ta check, nên chúng ta sẽ vào trong cái domain này, chúng sẽ tạo ra một cái thực thể gọi là user.
Chúng ta sẽ tạo ra một cái model entity như vậy để chúng ta map vào trong database. Chúng ta có thể định nghĩa lại cái tên của table như vậy. Còn nếu không thì chúng ta đặt mặc định nó sẽ là user. Chúng ta cần phải đăng ký cái user này vào trong cái cạnh test của chúng ta nữa. Chúng ta sẽ vào trong cái cái file này, chúng ta đăng ký thêm cái user. Sau khi đăng ký thì chúng ta sẽ migration. Chúng ta chọn vào cái tầng data này để cho nó tìm thấy cái cạnh test này. Thì khi nó sinh ra cái file này là chúng ta sẽ update vào database thôi. Bước tiếp theo là chúng ta cần phải verify được cái tài khoản khi mà user gửi lên coi có đúng không. Bây giờ chúng ta cần phải vào trong service, chúng ta tạo ra một cái user service để chúng ta viết cái phần check cái login. Để viết được service thì chúng ta sẽ gọi repository của user vào. Tiếp theo chúng ta sẽ tạo ra một cái phương thức để check cái login. Thì cái repository này chúng ta có tạo ra thêm một cái phương thức để get một dòng dữ liệu của cái table đó, thì chúng ta có thể viết thêm vậy. Phương thức này chúng ta sẽ tạo ra một cái interface đây, rồi đem đăng ký cái interface này vào trong dependency injection. Như vậy chúng ta quay trở lại controller để chúng ta tìm cái service đó vào và chúng ta check in trước. Thì hiện tại đây chúng ta viết một cách đơn giản thôi. Trong thực tế thì chúng ta có thể check cái tài khoản tồn tại trước hay không, rồi chúng ta trả về kết quả cho nó. Chúng ta có thể check theo nhiều cách. Chúng ta thêm cái attribute nào vô để cho biết khi mà chúng ta gọi lên cái phương thức này thì chúng ta không có cần phải chứng thực. Cái phương thức này cho phép bất cứ thẻ anh cũng có thể gọi vô. Tiếp theo chỗ này ta cũng sẽ check được nếu mà cái object này no thì chúng ta sẽ kỳ thanh nó về unauthorized. Còn nếu mà user nó tồn tại thì lúc này chúng ta mới bắt đầu xử lý cái phần tố cành. Chúng ta sẽ tạo tố cành ở đây và chúng ta sẽ ghi thanh nó về client. Bây giờ chúng ta sẽ tạo ra một cái service về authentication riêng biệt, hoặc là chúng ta có thể viết nó ở trong đây luôn cũng được. Bây giờ chúng ta tách nó ra thành một project để chúng ta dễ quản lý. Thì chúng ta sẽ bắt đầu xử lý cái phần tạo token và validate token. Trên đây chúng ta sẽ tạo ra một cái class chứ. Thì để hiện thực được cái token đó, thì chúng ta sẽ cài một cái thư viện lên trên cái library này. Bây giờ chúng ta sẽ xếp phải, chúng ta chọn vào NuGet. Browser chúng ta gõ vào JWT. Chúng ta chọn cái thư viện này và chúng ta sẽ, bởi vì hiện tại chúng ta đang dùng cái netcore là 5 chấm nên chúng ta sẽ cài bản này. Class này chúng ta sẽ viết để chúng ta xử lý tạo token, validate token hay là refresh token. Chúng ta sẽ xử lý trên cái class này hết. Thì cái phương thức này nó đăng ký vào trong cái startup của cái tầng web. Thì bây giờ chúng ta phải từ cái infrastructure này chúng ta đăng ký, chúng ta sẽ reference vô trong đây. Ở đây chúng ta sẽ add reference và từ bên đó. Để hiện thực được token bearer này ở trong cái ứng dụng, chúng ta cần phải đăng ký nó vào trong startup trước. Thì chúng ta cần phải đăng ký nó giống như những cái này. Thì đầu tiên chúng ta sẽ quay trở lại chỗ infrastructure này, chúng ta sẽ tạo ra thêm một cái cạnh viết. Chúng ta muốn tách riêng mà chúng ta không muốn viết ở đây trong đây, nó nhiều quá. Thì giờ chúng ta sẽ tách ra thêm riêng một cái file nữa. Chúng ta sẽ tạo ra một cái file mới. Chúng ta phải dùng cái extension method ở trong C#. Chúng ta sẽ đi. Xong bây giờ chúng ta chỉ việc đem cái này đăng ký ở bên kia thôi. Y chang như vậy.
Thì để sử dụng được token thì chúng ta cũng phải gọi ra cái phương thức service. Giờ chúng ta sửa lại cái từ này register cho nó giống như những cái ở trên đây luôn đi. Tiếp theo chúng ta sẽ addition web token. Chúng ta cần phải đăng ký thêm cái sự kiện cho cái token để chúng ta debug mỗi khi mà nó validate hay nó chạy gọi ra nó check cái token thì nó sẽ chạy vô. Thì ở trong đây nó sẽ có những cái sự kiện cho chúng ta. Thì mỗi khi mà nó truyền cái token trong cái header nó sẽ chạy vô đây đầu tiên trước. Bây giờ chúng ta sẽ hiện thực tất cả những cái phương thức này ra trước. Sau này chúng ta debug chúng ta thấy nó sẽ chạy như thế nào. Cái này những cái phương thức này đầu tiên chúng ta sẽ ghi thanh nó về trước đây, bởi vì nó là cái function. Bây giờ chúng ta sẽ build lại thử trước. Ở đây chúng ta phải đổi nó lại cái dấu hết lỗi. Thì bây giờ chúng ta sẽ quay về cho đây, chúng ta để ý ở trên cái chỗ mà config ở cái program này cho cái token này. Thì cái valid issuer này chính là cái người mà cấp phát cái token này. Thì sau này cho cái project chúng ta sẽ được host lên trên một cái domain name. Thì thông thường cái này chúng ta sẽ truyền nó vào một cái đường link là domain name của cái project này host lên. Còn cái valid audience này chính là cái người mà phát hành, thì chúng ta có thể đặt tên gì cũng được. Và ở đây chúng ta sẽ thấy có một cái issuer sign key này, chính là cái key bí mật để cho nó validate token. Thì ở đây chúng ta cần phải định nghĩa. Thì ba cái key này là một cái chuỗi, thì chúng ta sẽ được tách nó ra cái app setting. Thì qua ở ngoài cái app setting chúng ta sẽ tạo ra thêm một cái key token bearer này. Giờ chúng ta sẽ tạo ra ba cái này. Bây giờ chúng ta sẽ put cái giá trị vô đây. Bây giờ chúng ta sẽ chạy cái project để chúng ta lấy. Thì đây chúng ta sẽ copy cái này. Chúng ta sẽ vào. Còn cái này thì chúng ta có thể đặt gì cũng được. Là một cái key để nó cấp phát, để nó validate. Thì chúng ta sẽ đặt một cái key nào cũng được. Bây giờ chúng ta sẽ lên trên Google, chúng ta key đó chúng ta lấy đại một cái key, chúng ta lên gõ generate cái rai này thử. Chúng ta lấy đại một cái key thôi. Ở đây thì tùy cái key nào các bạn muốn đặt cái key gì ở đây cũng được. Nó cái key bí mật là chúng ta đặt đại cái key thôi. Rồi bây giờ chúng ta sẽ gõ những cái thuộc tính này vô trong đây. Thì vào trong đây chúng ta muốn đọc nó, chúng ta sẽ tìm thêm một cái cành chắc chờ gọi là cái cành fit. Chúng ta mở ngoặc đóng ngoặc, chúng ta sẽ truyền thẳng cái key vào luôn. Thì chúng ta quay ra đây. Cái phương thức này nó truyền vào một cái mảng byte nên chúng ta sẽ nêu qua cái byte thôi. Như vậy là xong. Thì còn cái chỗ mấy cái key này ở chúng ta đọc ghê chuột anh cho chúng thấy. Cái này nó sẽ validate được cái thời hạn của hết hạn của cái token chúng ta. Còn này là validate cái key sign in, là khi mà nó truyền xuống nó sẽ mã hóa ở trong cái token, thì token nó truyền lên. Khi mà mã hóa ngược lại thì chúng ta sẽ so sánh, nó sẽ so sánh cái key này, nó sẽ check luôn cả cái key này. Còn audience validate audience thì chắc ở đây mình set for. Validate issue này chúng ta set for. Còn đây là những cái phương thức khi mà chúng ta chạy debug chúng ta thấy nó chạy vào đây. Rồi còn một chỗ chúng ta chỉ cần hiện thực cái ở đây nó sẽ có cái phương thức on token validate, thì lúc này chúng ta sẽ hiện thực nó ở trong cái lớp này và chúng ta sẽ gọi nó ra ngoài đây, chúng ta sẽ thực thi. Nếu mà validate thành công chúng ta sẽ check những cái validate từng cái token của chúng ta trong đây và chúng ta trả về đây. Thì hiện tại chúng ta tạo ra config trước những cái token bearer này trước. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo, chúng ta sẽ tiếp tục cái phần này.